Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức hàng tuần của Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, trong phần 1 và phần 2 của loạt bài về sốt, chúng tôi đã trình bày về sốt là gì và phân độ sốt trên lâm sàng. Trong chương trình tuần này, chúng tôi mời quý vị nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ trình bày phần 3 với nội dung các tính chất của sốt và một số bệnh lý liên quan đến từng loại sốt. Mời quý vị cùng theo dõi. Phòng Khám Thạnh Trị xin kính chào tất cả quý vị khán thính giả. Kính thưa quý vị, trước khi mà vào cái chủ đề chính thì tôi xin được trải lòng với quý vị khán thính giả vô cùng thân thương của Phòng Khám Thạnh Trị chúng tôi một cái niềm vui nho nhỏ. Đó là vì ngay cái trước khi mà cái giờ khởi quay clip này thì chúng tôi nhận được cái tin từ YouTube báo về là chúng tôi đã đạt được 500 subscribe và trên 7.000 giờ xem công khai. Thì tuy là cái đoạn đường để đi đến cái thành công ở phía trước đó còn rất là nhiều gian nan, nhưng đây cũng là một cái món quà tinh thần đầy ý nghĩa để giúp cho chúng tôi có thêm nghị lực để tiếp tục con đường mà mình đã chọn. Đó là chia sẻ những cái kiến thức y học thường thức cho cộng đồng để góp một phần công sức nhỏ vào cái công cuộc chăm sóc sức khỏe cho mọi người, nhất là những cái bà con ở vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa còn rất là nhiều những cái thiệt thòi trong cái cuộc sống, nhất là trong cái lĩnh vực y tế. Và để đạt được cái thành tựu như ngày hôm nay đó thì trước tiên chúng tôi phải kể đến cái sự công sức và cái sự yêu quý của quý vị khán thính giả đã dành cho phòng khám chúng tôi những cái sự quan tâm đặc biệt là quý vị dành rất nhiều thời gian để xem, like, chia sẻ, đăng ký kênh và đặc biệt là góp ý cho chương trình ngày càng hoàn thiện hơn nhờ vào những cái phần comment của quý vị ở bên dưới từng video một. Kế đến là cái sự giúp đỡ của nhóm kỹ thuật gồm có dược sĩ Duy Thanh, kỹ thuật viên của Quang Vinh Store đã dành nhiều công sức sau hậu trường để đem đến cho quý vị những cái clip có chất lượng tốt nhất để phục vụ quý vị. Đặc biệt là công sức của các cái đàn anh đàn chị, những cái người đi trước đã chia sẻ những cái kinh nghiệm về kỹ thuật làm YouTube cho cộng đồng một cách vô vị lợi, như là Trần Sĩ Tâm, chị Bách Kỳ ở Hoa Kỳ, hay là anh Thế Tâm, Tạ Văn Bảo, hay là cái kênh Sơn Diêm chẳng hạn. Thì đây là những cái kênh lớn, những cái người họ rất là có nhiều cái kiến thức quý báu và họ đã không ngần ngại chia sẻ những kiến thức quý báu đó cho cộng đồng một cách vô vị lợi. Đây là những cái nơi mà chúng ta đặt niềm tin vào để chúng ta, khi mà những cái bạn nào mà có cái ý định đặt chân vào cái lĩnh vực YouTube này thì đây là những cái nơi mà chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng để chúng ta tham khảo cũng như là chúng ta học hỏi từ họ rất là nhiều. Thì đây là những người đã từng giúp đỡ chúng tôi rất nhiều trong cái lĩnh vực YouTube này. Họ hoàn toàn làm miễn phí quý vị. Những cái người này không vì một cái vụ lợi nào cả, chỉ vì mục đích chung là đem đến cho cộng đồng những cái giá trị đích thực của cuộc sống một ngày một tốt đẹp hơn, đặc biệt là lĩnh vực YouTube. Họ chẳng có quảng cáo gì cho ai, cũng chẳng lấy của quý vị một đồng bạc nào, tất cả họ chia sẻ trên mạng đều là free hết. Đặc biệt là sự đóng góp của dược sĩ MC Ngọc Quyên, người đã đồng hành cùng chúng tôi trong suốt cái thời gian qua. Ngoài cái việc mà dẫn chương trình thì Ngọc Quyên còn ghi nhận tất cả những cái câu hỏi, những cái thắc mắc của quý vị khán thính giả gửi về cho chúng tôi để chúng tôi lần lượt trả lời từng câu hỏi, không bỏ sót bất kỳ một cái câu hỏi nào của quý vị. Và còn nhiều cái sự giúp đỡ từ tinh thần lẫn vật chất từ những cái người thân yêu đã công khai lẫn âm thầm giúp đỡ chúng tôi trong suốt thời gian qua. Cuối cùng với cái tinh thần mong muốn là đóng góp nhiều hơn nữa cho cái công cuộc truyền bá kiến thức y học cho cộng đồng, chúng tôi rất là cần sự ủng hộ từ chính quý vị khán thính giả, các anh chị kỹ thuật hướng dẫn làm YouTube, tất cả những cái người thân yêu tiếp tục ủng hộ để chúng tôi đi tiếp cái con đường phục vụ trong cái lĩnh vực y tế cho cộng đồng. Và đó là những cái trải lòng của chúng tôi về cái niềm vui nho nhỏ ngày hôm nay mà chúng tôi đã đạt được. Bây giờ chúng tôi trở lại cái chương trình chính của ngày hôm nay. Thì ở hai cái phần trước đó chúng tôi đã trình bày để quý vị hiểu thế nào là sốt, các cái mức độ sốt. Hôm nay thì chúng ta tiếp tục tìm hiểu về các cái tính chất của sốt và một số các cái bệnh lý liên quan đến các cái kiểu sốt trên lâm sàng. Tức là mỗi một kiểu sốt thường gặp
thì nó có những cái bệnh nào trong cái nhóm mà cái kiểu sốt đó. Thì ở đây chỉ là những cái gợi ý tương đối thôi, tất cả còn phải phụ thuộc rất nhiều vào sự thăm khám của bác sĩ cũng như là các cái yếu tố cận lâm sàng khác. Thì chúng ta chia ra, thứ nhất là chia theo cái thời gian sốt, thì nó gồm có 3 cái nhóm thời gian, tức là sốt ngắn, rồi sốt kéo dài và sốt kéo dài không rõ nguyên nhân. Chúng ta đi vào cái phần thứ nhất là sốt ngắn. Thì sốt ngắn á, người ta quy định là cái thời gian nó sốt không vượt quá 7 ngày. Thường gặp trong các cái bệnh do virus gây ra, nó có cái thời gian sốt từ 2 đến 7 ngày. Do đó mà cái thời gian khoảng 7 ngày đó nó được xem là cái mốc để cho chúng ta phân biệt sốt do virus và sốt do các cái bệnh nhiễm khuẩn khác. Ngoài ra sốt ngắn còn lại hay gặp ở trong các cái phản ứng của cơ thể với dị nguyên, chẳng hạn như là chúng ta bị sốt sau khi mà chúng ta tiêm ngừa chẳng hạn. Thứ hai là sốt kéo dài. Cái thời gian mà sốt từ 2 đến 3 tuần thì gọi là sốt kéo dài, và nó thường gặp trong các cái bệnh mãn tính như là lao, như là ung thư chẳng hạn, hoặc là gặp trong các cái bệnh do nhiễm khuẩn nặng, nhiễm khuẩn toàn thân, hay là những cái trường hợp mà nhiễm khuẩn ở mủ sâu ở bên trong cơ thể. Thứ ba nữa là sốt kéo dài không rõ nguyên nhân. Thì cái thời gian sốt cũng quy định khoảng từ 2 đến 3 tuần. Nó cũng như là sốt kéo dài, nhưng mà bằng các cái phương tiện y học hiện đại, trong cái khoảng thời gian đó người ta vẫn không tìm ra được cái nguyên nhân nào gây sốt hết. Thì thường là khi mà các bạn, nhất là các bạn đồng nghiệp, chúng ta mà đặt cây viết xuống mà chúng ta chẩn đoán là sốt kéo dài không rõ nguyên nhân, thì nó có một cái số yêu cầu là cái bệnh nhân này phải được nằm nội trú, và bằng tất cả các cái phương tiện khoa học kỹ thuật hiện đại nhất chúng ta không tìm ra được các cái nguyên nhân gây sốt, thì lúc đó chúng ta mới có quyền là chẩn đoán là sốt kéo dài không rõ nguyên nhân. Cái phân theo cách thứ hai là phân theo cái kiểu sốt. Thì nó gồm có các cái loại sốt như là sốt dao động, sốt liên tục và sốt hồi quy. Thì sốt dao động đó là khi mà cái nhiệt độ trong ngày nó dao động trên 1 độ C. Nó gặp trong đa số các cái trường hợp bệnh lý, kể cả nhiễm khuẩn hoặc là không nhiễm khuẩn. Bởi vì theo cái quy luật sinh lý đó, thì cái nhiệt độ về chiều và về đêm thì nó thường cao hơn buổi sáng. Đặc biệt là các cái ổ nhiễm khuẩn sâu thường gặp sốt dao động, khi mà có khi một trong ngày nó dao động tới từ 2 đến 3 độ C. Thì sốt dao động đó, ở đây là cái đường biểu diễn của nó thành cái hình tháp lên xuống. Trong đó cái quá trình sốt gồm nó có nhiều cơn khác nhau, và giữa cái cơn sốt như vậy đó thì nhiệt độ nó cũng không xuống hẳn đến cái mức bình thường, hoặc là nó xuống gần đến mức bình thường thôi. Trong cái dạng nhiệt độ mà khi mà nó xuống hẳn đến mức gần đến mức bình thường thì sốt nó vẫn còn khoảng trên 37 độ C. Thì đó là cái loại sốt không có dứt cơn. Nó gặp trong các cái bệnh nhiễm khuẩn máu, nhiễm khuẩn đường mật, nhiễm viêm bể thận, hoặc là các cái ổ nung mủ sâu ở trong cơ thể. Trong cái dạng sốt mà nhiệt độ xuống cái đến bình thường đó, thì trên bảng nhiệt độ chúng ta vẫn thấy nó có những cái biên độ của nó lên xuống rõ rệt, chứng tỏ rằng nó sốt từng cơn. Và giữa những cái cơn đó thì nhiệt độ nó lại bình thường. Điển hình về cái cơn sốt đó thì đó là bệnh sốt rét. Thì trên màn hình quý vị là một cái biểu đồ sốt dao động. Quý vị thấy là những cái đỉnh của nó lên xuống, nó dao động trong một ngày, thì hay gặp ở trong cái bệnh sốt rét chẳng hạn. Thứ hai là sốt liên tục. Thì cái đường biểu diễn trên cái bảng nhiệt độ nó thành một cái hình cao nguyên, tức là cái nhiệt độ nó đi lên cao suốt trong một ngày từ sáng đến chiều, nó chênh lệch nhau rất ít, thường là không quá 1 độ C. Và cái loại sốt này thì thường gặp trong những cái bệnh như là thương hàn hay là viêm phổi chẳng hạn. Thì trên màn hình quý vị là một cái biểu đồ sốt hình cao nguyên. Khi mà nó đạt đến đỉnh rồi thì nó nằm hầu như là nó là một cái đường thẳng, đường bằng ngang, cái biên độ của nó dao động rất ít. Thứ ba là sốt hồi quy. Thì ở đây nó có từng cái đợt sốt kéo dài và vài ngày kế tiếp nhau một đợt như vậy, và giữa các cái đợt đó thì nhiệt độ nó lại trở về bình thường. Điển hình của cái dạng này là các cái bệnh sốt hồi quy do xoắn khuẩn. Vấn đề thứ ba, người ta còn chia theo cái kiểu khởi phát cơn sốt. Thì ở trong lâm sàng cái kiểu khởi phát sốt này thì được các cái bác sĩ lâm sàng chú ý nhất, là bởi vì nó có thể gợi ý một số các cái nguyên nhân gây sốt.
có kiểu sốt đột ngột và sốt từ từ. Thì sốt đột ngột là khi mà nhiệt độ bệnh nhân tăng lên rất nhanh và nó đạt tới đỉnh cao trong vòng một ngày. Và sốt đột ngột này thì nó đồng nghĩa với những cái sốt cấp tính thường gặp trong các sốt siêu vi, sốt xuất huyết chẳng hạn. Còn sốt từ từ thì nhiệt độ nó tăng lên từ từ, sau vài ba ngày thì nó mới đạt đến cái nhiệt độ đỉnh. Đó là những cái kiểu sốt khác nhau. Bây giờ mình sẽ nói về một số các cái bệnh lý liên quan đến các cái kiểu sốt. Thì thứ nhất là những cái bệnh liên quan đến cái dạng sốt ngắn. Thường gặp những cái bệnh cấp tính, những cái bệnh ở vòm miệng, vòm họng, thường gặp ở trẻ em mọc răng sữa chẳng hạn, hay là ở người lớn mọc răng khôn, hay là viêm họng, viêm amidan, viêm lợi, hay là đau họng. Rồi khám thấy chúng ta thấy lợi, cái họng nó đỏ, sưng amidan, rồi có khi là có mụn nữa. Thì những cái bệnh lý về đường hô hấp trên như vậy thường là nó là ở cái dạng sốt ngắn. Những cái bệnh lý ở cái bệnh hô hấp trên thì gồm có viêm khí phế quản chẳng hạn. Còn bộ máy hô hấp dưới thì gồm có viêm phổi, viêm màng phổi. Khi mà áp xe phổi thì nó cũng có những cái biểu hiện sốt. Kế đến là nhiễm khuẩn cái hệ thống tiết niệu như là viêm bàng quang, viêm mủ bể thận, viêm cầu thận cấp. Những cái người mà có cái biểu hiện tiểu buốt, tiểu gắc buốt, tiểu đục hay là có phù chẳng hạn thì nó có những cái triệu chứng sốt ngắn. Và một số các cái bệnh lý cấp tính khác như là say nắng, say nóng, hoặc là sau khi tiêm chủng, hoặc là chúng ta tiếp xúc với cái dị nguyên nào đó thì nó cũng gây sốt. Cái thời gian sốt ngắn thường là trước 48 giờ. Hoặc là một số những cái bệnh viêm cơ khớp chẳng hạn, rồi nhiễm khuẩn não, màng não cũng có khi nó gây sốt. Rồi những cái bệnh như sốt phát ban, sốt xuất huyết, rồi những cái bệnh mà chúng ta hay thường gọi là sốt siêu vi, cảm cúm, hắt hơi, sổ mũi thì nó cũng thường là sốt thời gian sốt ngắn. Còn thứ hai nữa là sốt kéo dài. Thì sốt kéo dài thường là trên 10 ngày. Các cái trường hợp mà sốt kéo dài liên tục thì phải kể đến là thương hàn. Thương hàn thì thường là sốt kéo dài liên tục kèm theo ly bì, hốt hoảng, mê sảng, môi khô, lưỡi bẩn, và có khi là nó có rối loạn tiêu hóa như đi cầu phân lỏng chẳng hạn. Nó có thể đau bụng vùng hố chậu phải. Đặc biệt là cái nhiệt độ nó tăng nhưng mà cái mạch nó lại không tăng. Thông thường thì nếu mà nhiệt độ tăng 1 độ C thì mạch nó phải tăng tương ứng là 10 lần trên 1 phút. Tuy nhiên là ở cái bệnh thương hàn thì mạch nó lại không tương xứng với cái nhiệt độ, cho nên người ta còn gọi là mạch nhiệt phân ly. Kế đến là lao. Lao thì thường là sốt nhẹ, dai dẳng nhưng mà thường là cũng sốt kéo dài. Rồi một số bệnh như là Leptospira thường nó khởi phát đột ngột nhưng mà nó cũng sốt kéo dài, nó kèm theo các cái dấu hiệu như là vàng da, nó những cái tổn thương về gan, thận, nó có những cái dấu hiệu thần kinh như là mê sảng, hốt hoảng hoặc là đau cơ khớp. Thứ hai nữa là các cái trường hợp sốt có chu kỳ như là sốt rét chẳng hạn thì thường là gặp ở những cái vùng biên giới hải đảo, vùng đồi núi. Cũng có khi thỉnh thoảng chúng ta gặp ở miền đồng bằng. Biểu hiện ban đầu là nó sốt rồi rét run, sốt từng cơn, và nó sốt nóng 40-41 độ. Kết thúc cái cơn sốt là nó vã mồ hôi ra và người bệnh thì lại trở lại bình thường, nhiệt độ trở về bình thường, và ngày hôm sau thì lại lên cơn sốt đúng vào một cái giờ đó thì gọi là sốt có chu kỳ hay là sốt hồi quy. Thì sốt cao liên tục trong vòng một tuần lễ, sau đó thì nó lại hết sốt vài ngày rồi nó lại lên cơn sốt tiếp theo, thì đó gọi là sốt hồi quy. Còn các cái trường hợp mà thứ ba là các cái trường hợp sốt dao động, như là những cái trường hợp mà bị nhiễm khuẩn mủ sâu ở trong các cái cơ quan như là áp xe gan chẳng hạn. Rồi các cái nhiễm khuẩn ngoại khoa như là các cái vết mổ sau các cái chấn thương, hậu bối, hay là nhiễm khuẩn do bị bỏng chẳng hạn, thì nó cũng gây ra cái trường hợp sốt kéo dài. Ngoài ra thì sốt có thể không do nhiễm khuẩn mà do cơ thể phản ứng lại các cái tác nhân gây bệnh, như là chúng ta bị say nắng, say nóng, rồi sau tiêm chủng, tiêm vaccine á, rồi hoặc là có khi sốt sau truyền máu quý vị. Thì sốt có thể là do tiêu hủy các cái tổ chức sau chảy máu, sau gãy xương chẳng hạn, hoặc là thậm chí là do rối loạn nội tiết như là cơn cường giáp chẳng hạn. Thì nó cũng có cái trường hợp mà sốt dao động và kéo dài. Trong thực tế đó thì không phải là bệnh nào nó cũng có đầy đủ các cái triệu chứng của nó.
mà có thể bị che lấp bởi các cái dấu hiệu, các cái triệu chứng khác của các cái bệnh lý đi kèm. Cho nên là khi mà chúng ta bị sốt đó thì chúng ta cần đến bác sĩ để được thăm khám xét một cách toàn diện và theo dõi cũng như là xử trí kịp thời. Ngày nay thì với các cái trang thiết bị hiện đại bây giờ, việc mà tìm cái nguyên nhân gây sốt thì nó có nhiều thuận lợi hơn lúc trước. Nhiều người bệnh đã được chữa khỏi. Tuy nhiên là đôi khi chúng ta vẫn gặp những cái trường hợp mà sốt không có tìm được nguyên nhân, thì cái việc mà chuẩn trị đó thì cần phải có những cái đội ngũ bác sĩ giàu kinh nghiệm để mà thăm khám, cũng như là các cái phương tiện kỹ thuật hiện đại thì người bệnh mới được chẩn đoán kịp thời và được chữa khỏi. Thì trên đây là những cái hình thức sốt và các cái kiểu sốt mà tôi vừa chia sẻ với quý vị, cũng như là các cái bệnh lý liên quan đến từng kiểu sốt một, chỉ là một cách tương đối khái quát thôi. Trong cái chương trình tuần tới thì chúng tôi sẽ trình bày về các cái phương pháp xử trí khi mà chúng ta bị sốt tại nhà. Thì mục tiêu của phòng khám đó là phổ biến những cái kiến thức phổ quát về y học cho cộng đồng. Cho nên là cái phạm vi thời lượng không cho phép chúng tôi trình bày đầy đủ và chuyên sâu hơn. Do đó là sẽ còn rất là nhiều những cái điều thiếu sót cũng như là chưa nói hết. Chúng tôi rất mong được sự thông cảm của tất cả quý vị, đặc biệt là các bạn đồng nghiệp. Và nếu mà quý vị quan tâm tìm hiểu thêm thì chúng tôi sẽ trình bày ở một cái chương trình khác chuyên sâu hơn. Nếu quý vị quan tâm, xin quý vị đăng ký và ấn vào cái nút chuông ở bên dưới màn hình để đón xem những cái chương trình tiếp theo của chúng tôi vào mỗi sáng Chủ nhật hàng tuần. Cuối cùng, xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị và kính chúc quý vị niềm vui và sức khỏe. Xin kính chào quý vị. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày các tính chất của sốt và một số bệnh liên quan đến sốt trên lâm sàng trong kỳ phát sóng vào Chủ nhật tuần tới. Xin mời quý vị nghe tiếp phần 4 với nội dung các phương pháp điều trị sốt tại nhà. Phòng khám Thạnh Trị xin chân thành cảm ơn quý vị khán thính giả đã quan tâm theo dõi. Xin quý vị like, chia sẻ và đăng ký kênh. Nhấn vào nút chuông thông báo bên dưới màn hình để đón xem những chương trình tiếp theo của chúng tôi được phát sóng vào mỗi sáng Chủ nhật hàng tuần. Cuối cùng xin kính chúc quý vị một ngày cuối tuần an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.